Khoa học và siêu hình học. Buổi nói chuyện của nhóm nghiên cứu chân lý ngày 23 tháng 6 năm 2013. Mục lục. Thứ nhất, khoa học ra lừng lấy chứng minh có sự hiện hữu của hồn người chết. Thứ hai, khoa học nói gì về thế giới vật chất. Thứ ba, nhà bác học Einstein, năng lượng và vật chất đồng nghĩa với nhau. Thứ tư, trường điện từ, sóng và hạt, trường tư tưởng. Thứ năm, bác sĩ Mỹ Raymond Moody nghiên cứu về những người chết đi sống lại. Thứ sáu, thiên đàng địa ngục có không? Thứ bảy, linh hồn người chết và thiên đàng địa ngục theo quan điểm thông thiên học. Thứ nhất, khoa học ra lừng lấy chứng minh có sự hiện hữu của hồn người chết. Sir William Crookes, 1832-1919. Ngay từ thế kỷ thứ 19, một khoa học gia người Anh, Sir William Crookes, nhà bác học vật lý và hóa học, người đã phát minh ra đèn âm cực, nguồn gốc của đèn hình TV bây giờ, cũng như các đèn neon, đã làm những cuộc thí nghiệm về tâm linh và đã khiến hồn ma có thể hiện lên, và ông chụp được cả ảnh. Hình trên, ông chụp hình với hồn ma Cathy. Ông là một nhà bác học nguyên tử của thời bấy giờ. Ông đã tìm ra helium năm 1895. Ông được Hoàng gia Anh phong tước hiệp sĩ năm 1897. Năm 1903, ông lưu ý đến hiện tượng phóng xạ và lấy ra được uranium từ uranium X, sau này được biết là protactinium. Ông William Crookes dùng cô đồng Florence để làm xuất hiện hồn ma Cathy King. Ông William Crookes đã tổ chức một loạt các buổi ngồi đồng với cô gái trẻ tên là Florence giữa tháng 12 năm 1873 và 21 tháng 5 năm 1874. Khi ông quan sát Florence và hồn ma Cathy King, ông đã đo sự khác biệt về chiều cao. Thấy Florence có một cái nhọt trên cổ mà Cathy không có. Thấy Florence có lỗ sâu hoa tai mà Cathy không có. Và sự khác biệt trong làn da, tỷ lệ cơ thể và dáng điệu. Ông đã tự chụp ảnh với Cathy King và sau đó với Florence Cook tại cùng một vị trí, và trong khi hình ảnh của ông là như nhau trong hai bức ảnh thì sự khác biệt giữa các bức ảnh của các cô gái đã rất rõ ràng. Ông Crookes còn báo cáo rằng ông đã cùng Cathy vào phòng cô đồng và nhìn thấy dưới ánh sáng của một ngọn đèn phosphor, Florence nằm tiếp dựa xuống ghế, trong khi Cathy đang đứng bên cạnh cô ấy. Một lần khác, trong ngọn lửa đầy đủ của ánh sáng điện, ông Crookes và 8 người khác đã nhìn thấy Cathy và Florence cùng một lúc. Hình chụp cô đồng Florence nằm gục và Cathy King hồn ma đứng cạnh phía sau ghế. Hình bên cạnh chụp 3 người, Cathy, cô đồng và ông William Crookes. Vì Sir Oliver Lodge và Sir William Crookes là những nhà sáng chế ra radio và TV, họ đã có thể đưa ra một lời giải thích hợp lý cho điều có vẻ siêu nhiên. Đó là những hiện tượng xảy ra trong các cuộc thí nghiệm của họ. Họ nói rằng thế giới etheric này cũng giống như đài phát thanh và tín hiệu truyền hình của chúng ta, nhưng có một tần số cao hơn nhiều. Phát hiện gần đây trong cơ học lượng tử, nghiên cứu các hạt cấu tạo nên nhân nguyên tử đã hoàn toàn minh oan cho những nhà vật lý lừng danh vào đầu thế kỷ 20 này. Sở dĩ nói rằng minh oan vì họ bị nghi ngờ là đã bịa đặt trong các thí nghiệm siêu linh của họ. Họ khẳng định chắc như bàn thạch rằng tất cả chúng ta đều tồn tại sau cái chết của thể xác. Các thí nghiệm đã chứng minh rằng chúng ta phải có hai cơ thể, một cơ thể hữu hạn có chứa não bộ đang chết đi, và một cơ thể vô hạn chứa cái tâm phân biệt khi thời gian ngắn của chúng ta trên trái đất không còn nữa. Ông Lodge cho biết những người từ thế giới bên kia xuất hiện ở các thí nghiệm phải có cơ thể được làm bằng vật chất vô hình, giống như sóng phát thanh của chúng ta và tín hiệu truyền hình. Ông gọi nó là một chất etheric hay là ether. Tiếng Việt tạm dịch là thanh khí. Bảo toàn năng lượng. Trong lúc làm thí nghiệm với cô đồng Florence và hồn ma Cathy, ông William Crookes đã cân cô đồng lúc trước khi và trong khi hồn ma Cathy hiện ra, thì thấy định luật bảo toàn năng lượng đã được áp dụng.
Trọng lượng bình thường của cô đồng trước khi hồn ma hiện lên thì bằng với trọng lượng cô đồng đang khi hồn ma hiện lên cộng với trọng lượng của hồn ma khi đang hiện lên. Cô đồng cân nhẹ đi. Khi hồn ma đang hiện lên, cô đồng bị mất đi nhiều chất liệu của thể phách, nên cân nặng của thể xác cô đã giảm thiểu. Sự khác biệt bằng nhau với số cân của hồn ma, vì nó đã dùng cái phần thể phách đó để làm chất liệu hồng trần và hiện lên cho cử tọa trông thấy. Nguyên lý bảo toàn năng lượng vẫn được giữ vững. Khoa học nói gì về thế giới vật chất? Vật chất là gì? Mọi vật chất đều được cấu tạo bằng các phân tử và các nguyên tử. Các nguyên tử lại được cấu tạo bằng các dương tử, âm điện tử và trung hòa tử. Đã có một thời các hạt này được coi là nhỏ nhất. Nay thì ta đã biết còn những hạt còn nhỏ hơn nữa, như là fermions, quarks, leptons, bosons, vân vân. Chia cắt vật chất ra mãi đến đâu thì dừng. Tôn giáo nói gì? Nhà Phật nói rằng chia cắt mãi thì ta sẽ có hư không. Thế nên mới có câu sắc bất dị không, không bất dị sắc. Sắc tức thì không, không tức thì sắc. Thật ra hư không của nhà Phật bao gồm những hạt vô cùng nhỏ mà không ai có thể cảm nhận được, và các máy đo của thế giới vật chất không cách gì đo được. Khoảng trống giữa những hạt là khoảng trống mênh mông. Nhà bác học Einstein, năng lượng và vật chất đồng nghĩa với nhau. Năng lượng và vật chất là một. Điều này nói lên điều gì? Vật chất có thể là do một năng lượng rất lớn đã được dùng để kết hợp các hạt vô cùng nhỏ lại với nhau thành những nguyên tử vật chất hồng trần. Và khi ta làm tan rã nguyên tử vật chất hồng trần thì năng lượng này được phóng thích trở lại dưới dạng năng lượng nguyên tử. Vật chất bị biến mất. Vật chất biến mất, năng lượng được phóng thích. Thật ra vật chất có thực sự bị biến mất hoàn toàn hay không thì mắt phàm chúng ta cũng không thể thấy được, vì có rất nhiều những thứ chúng ta không thể thấy được nhưng mà chúng nó vẫn hiện hữu. Trước khi radio được chế tạo, chúng ta đâu biết gì về làn sóng radio truyền đi qua không gian đâu. Con người thì sao? Con người chết đi thì trở thành ma, nhưng mà chúng ta có trông thấy ma đâu. Hồn ma ví dụ như Cathy, phải chăng là đã được cấu tạo bởi những hạt tinh vi hơn, nay mượn đỡ năng lực hay thể phách của cô đồng Florence để có được dạng vật chất mà người thường có thể trông thấy được. Trường điện từ, sóng và hạt, trường tư tưởng. Điện từ trường. Chung quanh ta đầy dẫy các làn sóng điện, làn sóng radio, TV đủ loại, và các làn sóng ánh sáng, các từ trường đổ xuống từ mặt trời và các hành tinh, từ các ngôi sao từ xa nữa. Các làn sóng này trên thực chất là gì? Khoa học nói rằng sóng và hạt là hai dạng của cùng một thứ vật chất. Sóng và hạt. Khi nhìn chùm tia sáng mặt trời đi xuyên qua một lăng kính, ta thấy chùm tia bị tán sắc ra làm nhiều màu khác nhau. Đó là do tính chất sóng của ánh sáng. Độ dài sóng khác nhau khi màu ánh sáng khác nhau khiến cho bước khúc xạ khác nhau. Nhưng khi chùm tia sáng mặt trời đập vào một miếng kiếng quang điện, các quang tử, photon, tác dụng lên các điện tử của tế bào quang điện và trao ra động năng của nó, khiến các hạt âm điện tử chuyển động và ta thu nạp được điện lực. Đó là do tính chất hạt của ánh sáng.
Sóng và hạt tiếp theo. Sóng và hạt là hai phương diện của ánh sáng. Vậy sóng là gì và hạt là gì? Trên mặt biển chúng ta nhìn thấy nhiều gợn sóng. Đó là chuyển động của những hạt nước biển chạy lên chạy xuống và chạy vào bờ. Môi trường của sóng. Nước biển là môi trường truyền đi các hạt nước biển thành ra những làn sóng. Nước biển cũng có thể truyền đi các làn sóng bèo bọt, rác rưởi, nhấp nhô. Không khí có thể truyền đi các làn sóng âm thanh đến tai người nghe. Các chất lỏng và chất rắn cũng vậy, cũng truyền được âm thanh từ nơi này đến nơi khác. Môi trường của sóng điện từ là gì? Nếu ta tạm gọi môi trường truyền sóng điện từ và sóng ánh sáng là ether thì cũng có thể chấp nhận được. Tất nhiên là phải có rất nhiều loại ether để có thể chuyên chở nhiều loại sóng điện từ khác nhau. Ether này đầy ngập không gian, vì thế ánh sáng có thể được truyền xuyên qua một ống thủy tinh đã được rút hết không khí, chỉ còn lại chân không và ether. Ether hay thanh khí. Ether này xuyên qua mọi loại vật chất. Vì nó quá nhỏ, các nguyên tử vật chất không thể ngăn cản nó được. Như ta đã biết, nguyên tử được cấu tạo bằng một hạt nhân và các âm điện tử chạy chung quanh. Khoảng không gian bao quanh hạt nhân là rộng vô cùng so với hạt nhân nhỏ xíu nằm ngay chính giữa. Các loại ether đều đi xuyên qua được các khoảng trống này. Ether tiếp theo. Ether đi xuyên qua mọi thứ vật chất, đặc, lỏng và khí. Ether đi xuyên qua tường, qua kiếng và qua cả người chúng ta. Ether chuyên chở ánh sáng thì đi xuyên qua được thủy tinh nhưng không đi qua chất đặc. Ether chuyên chở các sóng điện từ như radio, TV thì đi qua tường và thủy tinh nhưng không xuyên qua được kim loại. Vì bản chất điện của sóng nên nó bị electron trong dây antenna cản trở, và từ đó ta bắt sóng được các đài phát thanh và đài truyền hình. Sóng tư tưởng. Còn tư tưởng thì sao? Các thiền sư biết cách tập trung tư tưởng cao độ có thể truyền đi các làn sóng tư tưởng và nói chuyện với nhau bằng tư tưởng, tức thần giao cách cảm. Sóng tư tưởng truyền trong môi trường nào? Sóng tư tưởng vận dụng nhờ trí năng. Con người ta có một thể gọi là thể trí, cũng là thể của tư tưởng, ngoài thể xác và thể vía, tức là thể tình cảm. Thể vía được làm bằng loại ether của cõi trung giới, cõi vía. Thể trí được làm bằng loại ether cõi trí, còn gọi là cõi thượng giới. Xuất vía trong khi ngủ và vía rời thể xác lúc chết. Các thể của con người thường có 4 thể: thể xác, physical; thể phách, còn gọi là thể sinh lực, etheric; thể vía, astro, emotional; và thể trí, mental. Các thể này lồng vào nhau khi sống. Sau khi ta chết, thể xác chết đi thì ta còn lại thể vía và thể trí. Thể phách chỉ là cái cầu nối để thể vía, trí liên lạc với thể xác. Do đó, khi thể xác chết đi, thể phách hết nhiệm vụ và hoại dần theo. Nếu thể phách không tiêu tan, người chết rất đau khổ vì còn dính với cõi trần và chưa được tự do lên cõi trung giới. Có thiên đàng địa ngục không? Bác sĩ Raymond Moody đã điều tra 1.250 trường hợp chết đi sống lại ở bệnh viện nhờ máy hồi sinh, và ông đã nghe kể rất nhiều về bên kia thế giới. Đây là những quyển sách mà ông đã viết. Bác sĩ Raymond Moody, theo ông viết trong cuốn The Light Beyond, thì có 95% người gặp một nơi sống như thiên đàng, với một vị thần tiên giúp đỡ người chết xem lại cuộc đời mình, và người đó thường nghĩ rằng đó là vị giáo chủ của tôn giáo mình. Ngược lại, cũng có 5% người thấy cảnh địa ngục và họ rất sợ hãi.
NDE là gì? Những người chết đi sống lại thường có cái kinh nghiệm gọi là NDE, Near Death Experience. Người thấy cảnh thiên đàng thì được bảo là phải trở về vì còn công việc phải làm. Người thấy cảnh địa ngục thì được quỷ sứ bảo là mày chưa đủ xấu để phải xuống đây. Hoặc là người đó gọi Chúa ơi và thoát ra được khỏi địa ngục. Lát nữa chúng ta sẽ xem một video clip để biết qua về những Near Death Experiences. Vậy thiên đàng và địa ngục là gì? Cõi trung giới có 7 cảnh. Cảnh thấp nhất là cảnh thứ 7 ở lòng đất. Những người nào có cái vía ô trược quá, sau khi chết phải qua cảnh này trong một thời gian để cho những thành phần ô trược của cái vía giã hết thì mới lên được các cảnh trên cao. Những người sống trên đời hiền lành thì nếu có bị rơi vào cảnh này thì cũng sẽ chỉ ở trong trạng thái mơ ngủ và không phải trông thấy cảnh địa ngục. Bảy cảnh của cõi vía trung giới. Cảnh số 6 ở phía trên cảnh thứ 7. Ở trên mặt đất, người bình thường sẽ sống trong cái vía Astral Body ở cảnh này hoặc các cảnh cao hơn chừng 20 đến 30 năm. Các cảnh càng cao hơn thì càng đẹp đẽ và tươi sáng. Nhiều người trông thấy thì tưởng là cõi thiên đàng. Sau khi mãn hạn sống ở cõi trung giới thì người ta rời bỏ cái vía và sống trong cái trí, tức là mental body trên cõi thượng giới. Các cõi trời. Muốn tìm hiểu thêm về các cõi trung giới và thượng giới thì xin quý vị đọc các cuốn Cõi trung giới và Cõi trời chân phúc. Xin gửi điện thư về Đỗ Thuấn @sbcglobal.net hoặc gọi số 714 423 0577 để nhận được những cuốn sách này và biết tin tức về các cuộc họp thông thiên học. Xin viếng thăm các trang web này www.thongthienhoc.com hoặc www.thongthienhoc.net. Phỏng vấn một ông bác sĩ đã điều tra 1.300 trường hợp Near Death Experience, trong đó có cả trẻ em dưới 5 tuổi. Những người này thuộc đủ thành phần, có nhiều người chưa bao giờ nghe nói về Near Death Experience. Do you believe in life after death? One man says he has scientific proof it is true. Dr. Jeffrey Long, a radiation oncologist from Louisiana, has written a book with his findings, calls it evidence of the afterlife. Mary Jo Rapini says that she had a near-death experience that profoundly changed her life, and her story is featured in the doctor's book. Good morning to you both. Good morning. Doctor, if I can start with you. You collected more than 1,000 stories of near-death experiences from people all around the world, and you say the consistencies in those stories help prove scientifically that there is an afterlife. So based on your data, what is the proof? Well, my research reveals 9 lines of evidence about the reality of near-death experiences and their consistent message of an afterlife. Can you give me an example of some of those 9 lines of evidence? Well, one good line of evidence is that those that are blind, including blind from birth, can have visual near-death experiences, not as fragments, but as fully visual impressions during their near-death experiences, just like visual impressions during other near-death experiences. And no matter what the age of the person, it doesn't matter, the experience is the same, essentially? My research involved a study of young children age 5 and under, and I found the content of their near-death experiences absolutely identical to older children and adults, suggesting that whether you know about near-death experiences, what your cultural upbringing is, what your awareness of death is, doesn't seem to have any effect on the content of the near-death experience. Well, Mary Jo, you claim that you had a near-death experience. Yes. You suffered an aneurysm at a gym. When was this? It was in April '03. And you were taken to the hospital, and what happened? Well, for 3 days they couldn't locate the aneurysm, so basically they put me in an ICU and were just monitoring me. And then one night, the third night I got very ill. And I remember they were all of a sudden rushing around me and inserting things into me and monitors. And they called my husband, and he was there, and I looked up and I saw this light. It wasn't a normal light, it was different, it was luminescent, and it grew. I kept looking at it like, what is that? And then it grew large and I went into it. And I went through this tunnel and I came into this room that was just beautiful. And God held me. He called me by name. And he told me, he said, Mary Jo, you can't stay.
And I understand you wanted to stay. I wanted to stay. I protested. I said, I can't stay. Why not? And I started talking about all the reasons. I was a good wife. I was a good mother. I did 24-hour care with cancer patients. And he said, let me ask you one thing. Have you ever loved another the way you've been loved here? And I said, no, it's impossible. I'm a human. And then it just held me, and it said, you can do better. Were you a skeptic before this about Yes. this? You were? Yes, I was working with cancer patients prior to this happening. I was getting ready to move to Houston. I was probably at the lowest point in any faith. I had seen terrible things in that cancer center, people dying, and when I would go in and they would tell me they saw things, I would respond. I would just sit there, and they would say, can you see them? And I'd say, no, I can't see them. Then I would leave the room and tell the resident, you better check their morphine level. You know, Doctor, let me ask you, because, and I totally respect what you're saying, Mary Jo, and I don't doubt that you experienced what you said you did, but there is such a thing as a sort of cultural conditioning. We've all at this point heard the story about you go through the tunnel, there's the light, you meet God or whatever you want to call that force, and you're told that it's not your time. So how do you know that Mary Jo wasn't just kind of experiencing that? Maybe she was on certain drugs in the hospital? Well, out of 1,300 near-death experiences that I've studied, Mary Jo's experience is absolutely typical of what people describe. I think if near-death experiences were culturally determined, then people that had never heard of near-death experiences would have a different experience. But we're not finding that. Whether you know or don't know about near-death experience, the time it happens has no effect on whether the experience happens or not, or what the content is. All right, Doctor, I appreciate it very much, Mary Jo, as well, for your time. Pretty controversial book. It's going to get a lot of people talking. And the book, again, is called The Evidence of the Afterlife, Dr. Jeffrey Long and Mary Jo Rapini. Bà này nói rằng Thượng Đế bảo bà phải trở về và yêu thương người khác giống như bà cảm thấy được yêu thương tại nơi đây. Trong trường hợp sau, ta thấy người mù bỗng nhiên trông thấy cảnh vật chung quanh trong near-death experience. Whilst near-death experiences change lives, they've also given some individuals extraordinary experiences that they would never have dreamt of. The most intriguing examples are of blind people becoming sighted for the first time. Vicky Nuratuk had been blind from birth. I've never seen anything, no light, no shadows, no nothing. A lot of people ask if I see black. No, I do not see black. I do not see anything at all. And in my dreams, I don't see any visual impressions. It's just taste, touch, sound, and smell, but no visual impressions of anything. In her early 20s, Vicky was involved in a serious car accident. The next thing I recall, I was in Harborview Medical Center and looking down at everything that was happening, and it was frightening because I'm not accustomed to see things visually because I'd never had before, and initially it was pretty scary. And then I finally recognized my wedding ring and my hair, and I thought, is this my body down there? And am I dead or what? We can't bring her back. Get the costume. They kept saying, we can't bring her back, we can't bring her back, and they were trying to frantically work on this thing that I discovered was my body, and I felt very detached from it. And sort of, so what? And I was thinking, you know, what are these people getting so upset about? Then I thought, I'm out of here. I can't get these people to listen to me. And as soon as I thought that, I went up through the ceiling as if it were nothing. And it was wonderful to be out there and be free, not worry about bumping into anything. And I knew where I was going. And I heard the sound of wind chimes. It was the most incredible sound that I could describe. It was from the very lowest to the very highest tones. As I was approaching this area, there were trees and there were birds and
quite a few people, but they were all like made out of light. And I could see, and it was incredible, really beautiful, and I was overwhelmed by that experience because I couldn't really imagine what light was like. It's still a very emotional thing when I talk about this because there was a point at which I could bring forth any knowledge I wanted to have. And it was like this place was where all knowledge was. And then I was sent back, and then I went back into my body, and it was excruciatingly painful and very heavy, and I remember feeling very sick. Ông Ronald Reagan, không phải Tổng thống Reagan, đánh nhau, bị thương, chết đi sống lại, kể chuyện đã thấy cảnh địa ngục ra sao. In 1972, my life was broken. I was a drug addict. I was a criminal. My family was broken. My wife had filed for divorce a couple of times. My children were afraid of me. I really couldn't hold a job. My mental state was terrible. And it was in that frame of life that I took my 6-year-old son one night and went down to a little market, going inside to purchase some things. And on the way in to that market, I met a gentleman coming out the door, and an argument erupted, and before I knew it, I had just hit him, knocked him down, and he fell into a stack of bottles. The bottles bursted, and immediately he leaped up with a broken bottle and began to stab at me. I lifted my left arm to try to stop the blow, and the bottle actually severed the biceps muscle, the major arteries in my arm, and I was bleeding to death in just a matter of seconds. But full of anger and hatred and rage, I kept fighting and kept bleeding. My little son was screaming. He was hysterical. But the man that ran the store came over and said, if you don't get to a hospital, you'll bleed to death in just a few minutes. So he actually took me in my own automobile to the hospital, and when we entered the emergency room, I was barely conscious. And as the medical attendants began to work on me, I could hear their voices, and I could hear them saying, "We can't help him. He'll have to be transported to another hospital. Probably will lose the arm." And as they loaded me into an ambulance, my wife had arrived by that time and got in the ambulance with me. But as they pulled out of the parking lot of that hospital, a young paramedic looked down into my face, and I could barely see him. I was so weak. But he said, "Sir, you need Jesus Christ." And I didn't know Jesus. I didn't know what he was talking about. So my reaction to that was to begin cursing. And again, he stated to me, "You need Jesus." And as he was talking to me, it appeared like the ambulance literally exploded in flames. I thought it had actually blown up. It filled with smoke, and immediately I was moving through that smoke as if through a tunnel. And after some period of time coming out of the smoke and out of the darkness, I began to hear the voices of a multitude of people screaming and groaning and crying. But as I looked down, the sensation was looking down upon a volcanic opening and seeing fire and smoke and people inside of this burning place screaming and crying. They were burning, but they weren't burning up. They weren't being consumed. And then the sensation of moving downward into this. But the most terrible part of it
I began to recognize many of the people that I was seeing in these flames, as if a close-up lens on a camera was bringing their faces close to me. I could see their features and see the agony and the pain and the frustration. And a number of them began to call my name and said, "Ronnie, don't come to this place. There's no way out. There's no escape. If you come here, there's no way out." Những người có kinh nghiệm Near Death Experience về địa ngục thường khi chết họ đang ở trong một tình trạng tâm thức xấu, giận dữ, sợ hãi, thù oán, hoặc đang dùng drugs, dùng rượu, vân vân. Phỏng vấn những người chết đi sống lại mà thấy cảnh địa ngục, họ đều trở nên những người tốt hơn, tế nhị hơn trước. Welcome back to the other side. We're talking about near-death experiences that take us to hell. Joining us now is Nancy Evans Bush, president of the International Association of Near-Death Studies. These sound just incredible. Are they typical? If the incredible can be typical, these experiences are so vivid, and you'll notice that no two are alike, but each of them contains just such incredible power. Yeah, she said that there's no two alike. Is that because hell is like a person's state of mind, what they think it is? Yeah, how personal is this to people? If you look at images of hell from all around the world from centuries past, it's as if there's a cluster of images. So, for example, Steve had a lake of fire. A lake of fire is a very ancient. Yeah, Dante Yes. described a lake of fire. Hi, my question is for Teresa. I wanted to know, why have you waited so long to tell your story for the first time? I waited because I intuitively am very close to the Lord, and it was time. My experience was so extensive that I'm really not sure that it could have been embraced before now. And it's time to come out now, because it's time that people recognize the good and be accountable for that which they put on others. My question is, the experiences that you guys had made you guys change, right? If you guys wouldn't have had that experience, would it have made a difference? You would have seen that very much in me. I hated men. I was full of rage. I was grandiose, and I did not appreciate my body or good health. Now, other than that, you were a swell person, oh, really, yes. Teresa. Oh, yes. But I'm softer, I'm gentler, I'm kinder, I'm caring, I'm compassionate, and I'm very alive now. I live life by the moment. Good for you. Steve, what about you? Obviously changed, yes, drastically. Would I have? Probably not. I would still be selling cocaine. One of the most interesting things that I've seen lately is on the back of cars, you see those fish, you know. You've seen the Darwin with the little legs, it says Darwin. And I talked to a guy one time, one of the pastors, and said, you know, about that. And Darwin, shortly before he died, rebuked everything that he had predicted and made statements on. My question's for Ron. Did the man who stabbed you in the store have any experiences like you went through? Oh, interesting. Yeah, whatever became of him? The last account I heard, he was still in prison. He had just gotten out of prison for stabbing. To my knowledge, he's never had any experiences like I have. Mr. Reagan, would you please explain to us what it felt like to come back from the other side? None of you, to the best of my recollection, have told us about that, but I'd like to hear from you specifically. Yeah, the re-entry. Yes, the re-entry for me was like an electric shock. When my eyes popped open in the hospital some 24 hours later, and my wife was standing by saying, "You've made it." But all I could see or all I could think of was where I had just been. And having never been afraid of anything before, it was totally different now. I didn't want the lights off. I wanted lights on all the time. It was
I asked myself, what is this? What's happening to me? And the impulses of just be quiet, don't tell anybody about it. Just shaking inside, and yet feeling an overwhelming sense of almost being a different person coming back. Does it make it worse that you can't tell? For instance, does it make it easier when you tell? Yeah. It disperses that energy. It does. And it helps heal, as well as coming back into my body. I felt like I was being crushed by a bulldozer. So that's something to tell Literally. people maybe who be sitting on these experiences at home, that to confide it in somebody safely might be helpful to them. Yeah. Yes. Do you think that by telling people your experience that they'll be a better believer in God and not so much a believer by themselves? I share of my heart. My heart speaks of God's love. I don't preach, I give it away. And if it touches and inspires another person to see how great they are, then my will has been done. We'll be right back. Kinh nghiệm về thiên đàng hay địa ngục sau khi chết thì tùy thuộc vào tình trạng tâm thức của người chết. Nếu người ấy đang ở hoàn cảnh xấu và tâm thức u ám tối tăm thì người ấy sẽ có một kinh nghiệm về địa ngục. Trái lại thì người ấy sẽ thấy một cảnh giống như thiên đàng. Theo bác sĩ Raymond Moody, 95% trường hợp là thấy cảnh thiên đàng, chỉ có 5% mới thấy cảnh địa ngục. Chúng ta nên áp dụng điều hiểu biết này vào cuộc sống của chúng ta ra sao? Chúng ta nên sống mỗi ngày vui vẻ, yêu đời, yêu người. Điều đó sẽ ảnh hưởng vào thể vía của chúng ta, và từ đó ảnh hưởng vào cuộc sống nơi có chung giới của chúng ta khi thời gian đến và chúng ta phải bước qua thế giới bên kia. Trong phần thảo luận, chúng tôi sẽ nói thêm về quan điểm của thông tin học đối với thiên đàng và địa ngục.